có phải anh ra miền Trung về thăm quê mẹ cho em về cùng, rồi ta sẽ đi chung chuyến tàu về đến sông Hương núi Ngự để nhìn trăng soi cuối thu, gặp anh em lại thương anh nhiều hơn, ngày đêm lo sự quê hương vẹn còn, dù sương gió rêu bao phố vàng thì có em đây sẵn sàng lại gần hơi ấm.
một tay mà. Đây, thả mực xuống. Rồi, ok. Thank you.
và rồi lên núi cho tâm hồn cùng dòng sông đi đến đôi. Con thuyền nơi biển động yêu cuộc đời như bát ngát trùng khơi nơi biên cương anh giữ yên biển trời như con thuyền tình yêu vượt sóng cả cũng lắm lúc biết mình say biển lạ anh lại về với phố biển quê. Chàng anh hai nó về đó. Đúng nhiều quá. Ngày mai phố biển yêu thương sẽ mọc lên vâng. Bao tầng cao mới đầy mơ ước. Mấy giàu mấy cái tàu nó lăn chờ đợi. Vẫn không quên đồng hơi năm xưa Quảng Bình quán bến cảng dặn dưa đến cầu dài bầu chó Lý Thành xưa là mảnh đất cát vàng từng bão giống lửa đàn mà vẫn vững tay treo đi tới cho thuyền em sao phố biển tình anh là mảnh đất hương nồng một đồng hơi hy vọng là thành phố hoa hồng thanh khiết cho tình em thơm suốt cuộc đời anh. Ấy cái cầu này sao mai mốt bằng cái cầu ngay cái bãi cỏ của mình được á cậu. Đúng rồi, sạch trơn. Xin được đoàn chào đón quý vị quan khách. Chúng tôi thay mặt, ta sẽ cùng lựa chọn cho mình với những vị trí tốt nhất và tuyệt vời. Quý vị
chúng ta sẽ cùng chứng kiến những phút giây trọng đại sẽ được diễn ra trong vòng ít phút nữa. Chân thành kính mời và chào đón diện diện đông đủ của quý quần. Tập lớn này không chúc mừng hạnh phúc cho gia đình chúng tôi. Trên đất quê tôi bỗng yêu tiếng cười của gió, tiếng chào của nắng mai, yêu luôn vì mặt môi. Trên đất quê tôi vẫn yêu tiếng hò cuối xóm, thương em trên đường làng gánh lúa về, thơm ngát đường quê. Trên đất quê tôi thương mắt mẹ ngóng đợi đàn con, đưa thèm đời gió sương, đưa ra đi bên bờ đại dương.